萧衍并未被沈云的自爆而迷惑，报复也随之而来。为逼迫萧衍现身，只出现以凌厉手段逼走强敌，危机为赶到Hán gia迎战Phong Lẫy Bảy Cửa. Lúc này, sau tình huống hai đòn công kích của Tiêu Viêm cùng Cổ Yêu va chạm, chỉ thấy bù một tiếng, vòng tròn công kích của Tiêu Viêm tan vỡ. Thấy thế, Huân Nhi cũng lập tức lao lên định ngăn Cổ Yêu thì bất ngờ bị Mang Thiên Xích ngăn lại. Nhìn nữ tử kia, ông nói: "Đợi một lát." Lời ông vừa dứt thì trên không trung, Tiêu Viêm đột nhiên trên tay lại xuất hiện một đóa hỏa liên với màu sắc rực rỡ, rồi ném thẳng về phía bàn tay kia. Cứ thế, hỏa liên hóa khổng lồ rồi ầm ầm đánh vào hư ảnh bàn tay khổng lồ phía trước. Nhất thời, bàn tay kia bị hỏa liên đẩy lùi, dần dần rạn nứt. Cuối cùng là bù một tiếng, cái chỉ tay kia cũng liền vỡ nát, kinh khí bắn ra tứ phía, chấn động làm rung chuyển cả một vùng trời. Giờ khắc đó, hỏa diễm đã ngập tràn khắp sân đấu, thậm chí là tấm màn chắn bên ngoài sân đấu cũng bị kinh khí đánh vào, làm cho nứt ra từng mảng lớn. Cứ thế, ánh sáng chói lòa kia phải rất lâu sau mới từ từ tan biến, đến khi kinh khí qua đi, chỉ thấy Tiêu Viêm đã như tia chớp cầm đóa hỏa liên trong tay, rồi lao về phía Cổ Yêu kết liễu đối thủ. Lúc này, Cổ Yêu kiệt sức, hắn đã không còn sức phản kháng mãnh liệt nữa. Thế nhưng, ngay vào khoảnh khắc Tiêu Viêm định kết liễu đối thủ, thì một thanh âm hô lớn nói: "Tiêu Viêm các hạ, thủ hạ lưu tình." Lời vừa dứt, Tiêu Viêm thân hình như bị một luồng năng lượng kinh khủng khiếp khóa chặt, xung quanh mọi thứ như đóng băng. Ngay sau thanh âm kia, một vị lão nhân thần bí cũng liền xé hư không mà ra. Nhìn thấy người này, ngay cả những vị trưởng lão của cổ tộc cũng phải đứng dậy, hành lễ chấp quyền nói: "Thông Huyền trưởng lão." Nghe vậy, người kia chỉ khẽ gật đầu, sau đó ánh mắt liền chuyển sang Tiêu Viêm, rồi khẽ thở dài một tiếng rồi tiến về phía anh ấy. Nhìn qua chỉ thấy vị lão kia lăng không nhẹ nhàng, thế nhưng chỉ nháy mắt sau đã lặng yên lấy đi đóa hỏa liên trên tay Tiêu Viêm. Nhìn đóa hủy diệt hỏa liên màu sắc sặc sỡ trong tay, ông chỉ thở dài rồi xoa nhẹ tay, hỏa liên cũng liền vỡ nát. Làm xong, ông phất tay một cái. Ngay tức khắc, phong ấn trói buộc Tiêu Viêm liền được gỡ bỏ. Đến đây, anh ấy mới hướng về phía vị lão nhân kia hành lễ nói: "Đa tạ trưởng lão. Không ngờ Tiêu tộc có thể xuất ra được một thiên tài trẻ tuổi như ngươi, Tiêu Huyền nếu mà biết được sẽ rất vui mừng." Dứt lời, ông nhìn về phía Cổ Yêu nói: "Cổ Yêu, cuộc tỷ thí này ngươi đã thua." Nghe thế, thân thể Cổ Yêu run rẩy, bàn tay hắn run run khẽ nắm lại. Thấy hắn như vậy, Thông Huyền trưởng lão quát: "Thắng là thắng, bại là bại, nếu dũng khí thừa nhận thất bại mà ngươi cũng không có, thì ngươi có tư cách gì trở thành Hắc Im Vương?" Nghe vậy, Cổ Yêu nghiến răng, một lát sau hắn hít một hơi dài, rồi dùng ánh mắt vô cùng bất cam chuyển sang Tiêu Viêm nói: "Ta thua." Thanh âm ấy vừa dứt, trên bầu trời, khắp quảng trường yên tĩnh vẫn bao phủ, trong mắt không ít tộc nhân cổ tộc vẫn còn vẻ không thể tin được. Nhất là đám người Lâm Hủ, Linh Tuyền, bọn họ đã trợn mắt há hốc mồm, loại kết cục này đã quả thật vượt ra khỏi dự liệu của bọn họ. Nhìn Tiêu Viêm phía xa kia, Cổ Chân nhắc nhở người của mình nói: "Tiêu Viêm không phải kẻ tầm thường, ngày sau các ngươi tự biết làm gì rồi chứ." Nghe thế, đám người Lâm Hủ gật đầu, còn Cổ Chân, hắn lại đột nhiên cười nhẹ rồi nhìn về phía xa, nơi có một thân ảnh áo bào trắng. Theo ánh mắt đó, thân ảnh áo bào trắng kia mới từ từ hiện ra rồi cười nhẹ nói: "Ngay cả tịch diệt chỉ thi triển ra cũng thất bại, chúng ta coi thường hắn rồi. Nếu như hắn cũng cấp bậc với Cổ Yêu thì xem ra tên kia còn bại nhanh hơn. Hắn mà tới Bát Tinh đấu tôn, chỉ sợ hai người các ngươi cũng phải đối thủ của hắn. Chuyện của Huân Nhi về sau cũng đừng quản nữa." "Đúng rồi đại ca, ngươi không dùng khảo nghiệm đó sao? Huyết mạch miễn cưỡng đạt tới cửu phẩm. Xem ra cấp bậc huyết mạch của đại ca sắp vượt qua cả Huân Nhi rồi." "Nào có dễ như vậy, huyết mạch của Huân Nhi chính là huyết mạch hoàn mỹ nhất của cổ tộc ta từ xưa đến nay, biết chưa?" Nghe được lời này, hai người cũng đều ngẩn ra, miệng họ lắp bắp không tin. Cứ thế, ba người kia ánh mắt lại nhìn về phía sân đấu. Ở nơi đó, Thông Huyền trưởng lão hít sâu một hơi, rồi nhìn hai người kia nói: "Tỷ thí đã kết thúc, Tiêu Viêm, Cổ Yêu, các ngươi đi xuống đi." Nghe vậy, Tiêu Viêm khẽ gật đầu rồi ôm quyền với Thông Huyền trưởng lão rồi lui xuống. Tới đây, khi Tiêu Viêm trở lại chỗ, Thông Huyền trưởng lão cất lời vang vọng khắp nơi này nói: "Nghi thức kế tiếp sẽ do ta chủ trì." Dứt lời, ông nhìn về phía đài cao nói: "Huân Nhi, đến con." Nương theo thanh âm của Thông Huyền trưởng lão, ánh mắt toàn trường đều đổ dồn về phía bóng hình xinh đẹp kia. Nghe thế, Huân Nhi khẽ gật đầu, khẽ quay sang Tiêu Viêm nhìn vết thương của anh ấy. Sau đó, thân hình nàng bay lên rồi nhẹ nhàng đáp xuống giữa sân. Nhìn nàng, Thông Huyền trưởng lão truyền âm nói: "Vì ưu tú và địa vị của ngươi ở cổ tộc, việc này có phát sinh cũng không quá kỳ lạ. Ta hy vọng đây sẽ là lần cuối. Hắn đã dùng thực lực để chứng minh, sẽ không ai dám làm khó hắn nữa đâu." Nói dứt lời, ông đột nhiên nhắm mắt ngưng thần. Giờ khắc đó, xung quanh nơi này, mọi ánh mắt cũng đều đổ dồn vào Huân Nhi. Từng tóc người của cổ tộc, mọi người đều hồi hộp chờ xem Huân Nhi, người được coi là thiên phú nhất trong tộc đứng lên kiểm nghiệm. Lúc này, cho dù là một vài vị trưởng lão trong tộc, bọn họ cũng chỉ biết đứng nhìn Thông Huyền trưởng lão chuẩn bị thi pháp mà thôi. Nhất thời, theo bàn tay của Thông Huyền trưởng lão khẽ động, một cái tinh bàn cũng liền hiện ra, sau đó ông bắt đầu thi pháp. Nháy mắt, nguồn năng lượng từ người Huân Nhi đã vượt qua 8 điểm và vọt lên điểm thứ 9. Thấy vậy, một người vội vã hô lớn nói: "Cửu phẩm huyết mạch lực của Huân Nhi thật cường hãn."
Ở xa xa, tên áo trắng bí ẩn khi trước cười nói, vẫn chưa xong đâu, nếu chỉ là cửu phẩm thì mấy lão già kia sẽ không tụ tập hết ở đây. Lời hắn vừa dứt, điểm thứ 9 đang có dấu hiệu dừng lại kia đột nhiên sáng lên, một trận rung động phát ra làm nơi đây như chao đảo. Cuối cùng, khi quả cầu kia dừng lại, bất chợt một luồng ánh sáng vàng vọt thẳng trời cao, sau đó nó mang theo kình khí kinh khủng khiếp khuếch tán ra xung quanh. Lấy Huân Nhi làm trung tâm, sóng trùng kích không ngừng bạo phát, khắp nơi tại tòa thành này như sáng bừng, màu vàng lóe lên như sao trời bao trùm nơi đây. Giờ khắc đó, khi nhìn thấy dị tượng vừa bạo phát kia, người của cổ tộc tất cả đều kinh ngạc, tất cả không nói thành lời. Một lúc sau, Thông Huyền trưởng lão mang theo vẻ mặt rạng rỡ nói, thập tinh, tuyệt phẩm huyết mạch. Lời ông vừa dứt, lấy Huân Nhi làm trung tâm, hơn phân nửa người của cổ tộc xung quanh mấy người Tiêu Viêm đều đã quỳ xuống. Thấy vậy, Mang Thiên Xích cũng khẽ thở dài một tiếng nói, tuyệt phẩm huyết mạch, cổ tộc thật là có đại duyên. Lời ông vừa dứt thì cùng lúc đó, ở phía xa, cái tên nam tử bí ẩn kia cũng cười nói, nhìn đi, các người biết sự đáng sợ của Huân Nhi chưa? Lời hắn vừa dứt thì ở phía xa kia, cột sáng màu vàng chọc thẳng lên trời cao mới từ từ thu lại, cuối cùng chui lại vào trong thân thể Huân Nhi. Thấy dị tượng vừa thu liễm, Thông Huyền trưởng lão hưng phấn thì thầm nói, quả thực là tuyệt phẩm huyết mạch. Tới đây, ông hít sâu một hơi, ngay lập tức thân hình liền uốn lượn trên không trung. Tích tắc sau, theo bàn tay ông khẽ động, một luồng ánh sáng đầy màu sắc hiện ra, rồi hóa thành long bút mang theo ánh sáng chói mắt hiện ra. Cầm nó, vị lão nhân kia liền ném nó lên trời cao. Khi cây bút kia rơi xuống, Thông Huyền trưởng lão lập tức bắt lấy nó. Chỉ một hành động đó thôi, kinh khí xung quanh đã liền bạo phát. Thấy thế, Mang Thiên Xích khẽ nói, thất thải thiên đế bút, thứ cổ tộc chưa từng vận dụng cả ngàn năm nay, rốt cục đã lấy ra rồi sao? Lời ông vừa dứt thì phía xa, Thông Huyền trưởng lão đã cầm long bút trong tay, hướng về phía Huân Nhi. Ngay lập tức, ông liền điểm cây bút đầy màu sắc rực rỡ kia lên mi tâm của nàng. Sau khắc đó, Huân Nhi như đứng hình, xung quanh thân thể nàng lúc này đã được một luồng ánh sáng 7 màu bao trùm, dần dần năng lượng như tràn ra xung quanh. Phải rất lâu sau, Thông Huyền trưởng lão mới thu tay, thế nhưng Huân Nhi thì vẫn đang lặng yên hấp thu năng lượng 7 màu từ khắp nơi truyền tới. Cứ thế, thân thể kiều mị nhỏ nhắn của nàng lơ lửng giữa không trung. Rất lâu sau, Huân Nhi mới mở hai mắt, trên trán nàng cũng bộc phát ra thất thải quang mang cực kỳ mãnh liệt. Khi thất thải quang mang bùng nổ, lại có thêm không ít tộc nhân cổ tộc thực lực cường đại quỳ xuống vì uy áp đến từ sâu trong linh hồn kia. Tới đây, sâu trong không gian cổ tộc, một thanh âm già nua hô lớn nói, thất thải tộc văn, sau ngàn năm, cuối cùng cổ tộc ta lại xuất hiện thêm lần nữa. Lúc giọng nói già nua kia vang lên, Thông Huyền trưởng lão cũng hơi giật mình, sau đó vội khom người thi lễ với một người nào đó. Còn Tiêu Viêm, ngay khi nghi thức kết thúc, anh ấy mang theo vẻ mặt mệt mỏi nhìn Mang Thiên Xích nói, chúng ta đi thôi, các nghi thức tiếp theo cũng chẳng còn gì để xem nữa. Nói rồi, anh ấy liền cáo từ vị lão nhân kia và rời đi khỏi nơi này. Thấy mấy người Tiêu Viêm rời đi, Huân Nhi cũng có chút lo lắng, nàng hướng Thông Huyền trưởng lão nói, nếu nghi thức đã kết thúc, vậy ta đi trước. Lời vừa dứt, nàng cũng mau chóng đuổi theo Tiêu Viêm. Thấy thế, Thông Huyền trưởng lão lắc đầu nói, xem ra xuất hiện tuyệt phẩm huyết mạch cũng không ổn, vẫn là Tiêu tộc được lợi. Cùng lúc đó, ở một xó xỉnh nào đó, cái tên hồn nhai lại lẩm bẩm nói, không ngờ cổ tộc lại xuất hiện tuyệt phẩm huyết mạch, xem ra phải tìm cơ hội loại bỏ người này. Và liệu rằng tập 151 sẽ còn gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!